phải gian nan, tôi và anh vui buồn dặn dò, mình cùng kề vai chịu cùng nhau cay đắng thăng trầm. Nhưng để rồi giờ đây vì lời dành ban đầu quên rồi, tình nghĩa anh em lỡ cách xa xa cách tình thâm, thời gian sẽ là liều thuốc làm thương đo của cuộc sống. Chỉ vì phù phiếm bạn nhìn tôi như kẻ qua đường, vì sao bạn lại thay đổi xem nghe tình ngầm nuôi lấy đâu tiền, tiền chỉ là dành sao sánh ngang cảnh sông ở đời. Dù sang hay nếu khó, dù có cao sang tầm hèn, thì cùng về hố sâu chưa đâu hơn thua đường đâu. Chẳng thể cho nhau đường gì, nhưng sống phải có chữ tâm. Đừng để tình nghĩa xưa phân chia giới hạn văn trật, đừng làm thêm bao gian dối, đừng sống hơn thua ở đời. Đừng nhìn người kém sang nhách mép xem thương người khác, đâu dễ tìm được một người vắng xa cũng chẳng lìa xa. Này bạn ơi bạn hãy sống sao cho khinh thường nhau.